rồi. Thương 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 thương. Ca nhớ mẹ đúng không? Nhỉ. Ừ thôi ca nằm đây. Rồi nằm im đây nhá. Nằm im đây rồi mẹ đi lấy sữa mẹ pha cho ca uống nhá. Nha, ngoan lắm. Bây giờ nhá. Ừ thôi không kêu nữa. Bây giờ ca ngồi đây rồi mẹ đi lấy sữa mẹ pha cho ca uống nha. Ừ, ngồi lên. Rồi, ngồi đây đợi mẹ nha. Trời ơi. Thôi, không kêu nữa. Rồi. Thôi. Đây, ngồi đây đi mẹ đi lấy sữa cho uống. Ngồi đây đợi. Rồi. Đợi, đợi một tí thôi. Uống sữa, cầm cái bình. Đã có gì đâu. Đã có gì đâu mà mút. Chưa có gì cả. Này, có cái gì đâu. Chưa có cái gì cả. Mút cái gì không biết nữa. Ta uống sữa nhá. Ừ, biết rồi, biết rồi. Rồi, ca muốn uống sữa đúng không? Đợi mẹ tí nha. Ca đó đúng không? Cho ca uống sữa nha. Lại ca lại cứ thích uống bình. Đây, ca cầm đây. Như con nít vậy. Muốn uống bình đây. Ca cầm đi. Ca cầm nào. Ca cầm đấy. Rồi. Ta cầm đây nha. Giỏi quá. Đúng rồi. Nó tỏ má. Mình sửa rồi. Giỏi chưa? Nữa. Ca cầm đấy. Rồi ca cầm ca uống nha. Dốc lên. Không thì nằm lên đây. Nằm lên đây. Rồi nằm ngửa ra. Nằm ngửa mà. Nằm ngửa ra. Ngửa.
em nha. Bé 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 là ca như em bé vậy nha. Rồi. Thôi mình sửa uống đi. Đấy. Ngon nha. Đấy, uống hết đi nha. À, đã vứt bình sữa rồi. Vào đây uống đi. Buồn ngủ hả? Này, đó thì ca ôm cái bình sữa. Rồi, nằm xuống đây, ngủ đi. Ngủ hay nhỉ? Rồi đây, ngồi xuống đây nào, đây, không nếu con không muốn sửa thì đi ngủ thôi. Nào, đứng lên nào, thì mẹ mang đi rửa ra, mẹ đi rửa cái bình nào, đi rửa cái bình. Mẹ đi rửa bình mà, đi rửa cái bình cho sạch. Mẹ đang đi tìm cái nắp của cái bình sữa, lúc mẹ bảo con cầm con vứt đi đâu rồi. Vứt đi đâu rồi này. Con đang đi tìm. Đây này, đó cái bình như này. Đi rồi đây, lấy mẹ con đi rửa bình. Bình đi bày cái bàn. Đi, đưa vào đây nào. Ừ, đi. Bé hả? Từ từ đã. Mày đang đi rửa cái bình đó. Rồi đi đây, đi đây mẹ biết nào. Mẹ biết. Ôi trời ơi, thương á, đi lên đây. Mẹ biết. Quần ngủ hả? Ờ, mẹ dù con ngủ nhá. Ngoan nhờ. Rồi mẹ biết cái nãy giờ. Hôm nay bây giờ mẹ mới dọn xong. Ừ. Đi ngủ nhá. Ngủ. Nè. Ngủ lắm.